175.480 ca mắc mới COVID-19 tại 63 tỉnh thành. Ngày 15 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 175.480 ca COVID-19, tăng hơn 14.000 F0 so với ngày hôm qua. Số mắc mới ở Hà Nội đang dần hạ nhiệt. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 3 đến 16 giờ ngày 15 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 175.480 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 175.468 ca ghi nhận trong nước, tăng 14.221 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 128.256 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 26.708 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Nghệ An 10.752, Phú Thọ 9.062, Hải Dương 5.464, Bắc Ninh 5.007, Thái Nguyên 4.920, Hưng Yên 4.906, Hòa Bình 4.846, Sơn La 4.827, Lạng Sơn 4.584, Cà Mau 4.476, Lào Cai 4.238, Hà Giang 4.025, Tuyên Quang 3.987, Đà Lạt 3.980, Điện Biên 3.296, Bình Dương 3.294, Cao Bằng 3.056, Quảng Bình 3.024, Bắc Giang 2.997, Thái Bình 2.994, Vĩnh Phúc 2.993, Quảng Ninh 2.992, Gia Lai 2.872, Yên Bái 2.827, Nam Định 2.805, Lai Châu 2.593, Bình Định 2.567, Lâm Đồng 2.398, Hà Nam 2.391, Ninh Bình 2.316, Thành phố Hồ Chí Minh 2.246, Quảng Trị 2.246, Tây Ninh 2.074, Hải Phòng 2.032, Bắc Cạn 1.950, Bình Phước 1.871, Khánh Hòa 1.725, Đà Nông 1.627, Vĩnh Long 1.313, Đà Nẵng 1.277, Phú Yên 1.254, Bến Tre 1.072, Thanh Hóa 1.064, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.048, Hà Tĩnh 986, Trà Vinh 983, Quảng Ngãi 907, Bình Thuận 824, Quảng Nam 334, Bạc Liêu 244, Thừa Thiên Huế 228, Cần Thơ 195, Long An 169, Kiên Giang 137, An Giang 120, Đồng Tháp 68, Kon Tum 67, Đồng Nai 66, Sóc Trăng 65, Ninh Thuận 41, Hậu Giang 22, Tiền Giang 16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Giang tăng 4.025 ca, Gia Lai tăng 2.872 ca, Phú Thọ tăng 2.065 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 166.671 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 6.552.918 ca nhiễm, đứng thứ 20 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 66.309 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 6.545.284 ca, trong đó có 3.380.325 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 864.925, Thành phố Hồ Chí Minh 573.177, Bình Dương 344.034, Bắc Ninh 236.620, Nghệ An 237.313. Về tình hình điều trị, trong ngày có 111.164 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 3.383.142 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.269 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.358 ca, thở oxy dòng cao HFNC 455 ca, thở máy không xâm lấn 116 ca, thở máy xâm lấn 335 ca, ECMO 5 ca. Về số ca tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 3 ghi nhận 68 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 10, Quảng Ninh 8, Bình Định 6, Bắc Giang 4, Bạc Liêu 4, Thành phố Hồ Chí Minh 3, Bến Tre 3,
Bình Dương 3, Bình Thuận 2, Cà Mau 2, Đà Nẵng 2, Gia Lai 2, Kiên Giang 2, Nam Định 2, Quảng Trị 2, Bình Phước 1, Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Hậu Giang 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Nghệ An 1, Ninh Bình 1, Tây Ninh 1, Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1, Tuyên Quang 1. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.477 ca, chiếm tỷ lệ 0,7% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 3 có 147.309 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 200.516.229 liều.